Namax, đồ khốn. Chuyến tàu nguy hiểm đưa câu chuyện truyền kỳ của nhà Arago đến cái kết bùng nổ, nhưng khi những lời dối trá ngày một chất chồng, sự thối nát vẫn chẳng hề biến mất. 4 générations de furie. 4 thế hệ Fury. Elles ont fait face à des guerres, des massacres, des trahisons. Họ đã trải qua chiến tranh, thảm sát, phản bội. Mais aucune n'a affronté ce que j'ai dû affronter, moi. Nhưng chưa từng phải đối mặt cái tôi phải đối mặt. Quand Driss s'est enfui juste après l'attaque des Damoclès. Khi Derrick bỏ trốn sau khi Damosen tấn công chúng tôi. Il avait de l'avance, une armée. Nó đã đi trước một bước, có một đội quân. Et un plan pour attaquer la mine. Và lên kế hoạch tập kích mỏ. Le train de l'Olympe. Đoàn tàu của Olympian. Secret, blindé, ultra sécurisé. Bí mật, bọc thép và cực kỳ an toàn. Lina et moi on avait du retard. Lina và tôi đến muộn. On a dû monter dans le train en marche. Chúng tôi phải nhảy lên tàu khi nó đang chạy. Driss était déjà dans les wagons de tête. Derrick đã ở đầu tàu. Que voulait-il? Nó muốn gì? L'or, les tableaux, les secrets de l'Olympe. Vàng, các bức họa, bí mật của Olympian. Et se trouver dans le data santé à l'autre bout du train. Nhưng cái nó muốn nhất là trung tâm dữ liệu ở đầu kia tàu. Un logiciel connecté à tous les services de police. Một phần mềm kết nối đến tất cả dịch vụ của cảnh sát. Toutes les caméras, tous les smartphones. Tất cả máy quay, điện thoại. Un logiciel qui permet de retrouver n'importe qui. Một phần mềm cho phép ta tìm được bất cứ ai. Avec lui, Driss pourra retrouver ta mère. Nhờ nó, Derrick có thể tìm thấy mẹ cháu. Et s'il retrouve Kaina, il la tuera. Và nếu tìm thấy Kahina, nó sẽ giết cô ấy. Non, on va remonter ce train, et toi et moi, on va l'en empêcher. Không, ta sẽ lên tàu, rồi cháu và bác sẽ ngăn chặn ông ta. Je sais que j'ai perdu votre confiance. Tôi biết đã để mất niềm tin của các vị. Et que vous n'avez qu'une envie, me foutre une balle dans la tête. Và các vị chỉ muốn một điều, là găm đạn vào đầu tôi. Mais vous crevez aussi d'envie de savoir ce qui reste de votre fortune. Nhưng các vị cũng rất muốn biết gia tài của mình còn lại gì. Ce que j'ai pu sauver de la mine. Tôi đã giữ lại được gì từ mỏ. Alors, vous allez devoir m'écouter jusqu'au bout. Nên các vị sẽ phải nghe tôi kể đến cuối. Et vous déciderez ensuite. Rồi các vị hãy quyết định. Si je suis toujours votre furie. Tôi có còn là Fury của các vị không? Et ce que vous ferez de moi. Và các vị sẽ làm gì với tôi? C'est froid, ils ont pas eu le temps de tirer. Lạnh, họ không kịp bắn. Driss les a pris par surprise. Derrick làm họ bất ngờ. Ils se méfiaient pas. Họ đâu có lý do nghi ngờ. Personne n'a jamais attaqué la mine, trop risqué. Chưa có ai tấn công mỏ, quá mạo hiểm. L'accès au serveur. Truy cập vào máy chủ. Il change le mot de passe tous les jours. Mật khẩu thay đổi hàng ngày. Le craquer peut prendre des heures. Mất nhiều giờ mới bẻ khóa được.
tu les as pas. Thế thì lâu quá. Qui est plus rapide que lui? Ai nhanh hơn hắn? Au travail? Vào việc đi. Vous comptiez sur vos hommes. Các vị trông cậy vào người của mình. Mauvais calcul. Tính sai rồi. Votre train blindé, vos secrets, vos hommes surentraînés. Tàu bọc thép, tay sai được huấn luyện quá mức cần thiết. Rien ne pouvait vous protéger, à part moi. Chẳng gì bảo vệ được các vị, trừ tôi. Ce que je savais, c'est que les hommes de Driss. Trong lúc đó, tôi chỉ biết là người của Derrick. Ils vont être nombreux et tirés pour tuer, fonce, te pose pas de questions. Chúng sẽ rất đông và muốn giết ta, nên hãy dốc hết sức. Tire jusqu'à ce qu'on ait trouvé Driss. Tìm ra Derrick mới được dừng bắn. On devait faire vite, trop de retard, trop de wagons à remonter. Phải thật nhanh, chúng tôi tụt lại quá xa, có quá nhiều toa. Mon frère n'a jamais été patient. Em tôi chưa bao giờ là người kiên nhẫn. Et il obtient toujours ce qu'il veut. Và nó luôn có được cái nó muốn. Il allait vider vos serveurs comme il vidait votre coffre-fort? Nó định dọn sạch máy chủ cũng như két của các vị. Sac après sac, méthodiquement, il vous privait de vos millions. Từng túi một, rất đều đặn, nó lấy hàng triệu của các vị. Les gars. Các anh, Arrête ça me tend. thôi, làm tôi căng thẳng. Les gars, répondez, vous captez. Các anh, trả lời đi, có nhận được không? On a le son, mais pas l'image. Có âm thanh, nhưng không có hình ảnh. Ça demande un peu de délicatesse et de doigté. Máy này cần một chút tinh tế và khéo léo. Vaï, dis donc. Nào, này, C'est bon. được rồi. Il vide la mine, là. Chúng đang dọn sạch mỏ. La même chose à chaque passage en station. Mỗi lần dừng lại ở ga đều như vậy. Comment calmer l'Olympe s'il n'y a plus rien dans les coffres? Mất hết rồi thì lấy gì trấn an Olympian? Bonne question. Hỏi hay lắm. Vous ramener Driss n'aurait pas suffi à sauver nos têtes. Mang Derrick về là chưa đủ để giữ mạng chúng tôi. Il vous fallait une preuve en or. Cần chứng cứ bằng vàng khối. On s'occupe de Driss, trouver où il stocke tout ça. Chúng tôi lo Derrick, tìm xem nó cất giấu ở đâu. Ok, c'est quoi, la prochaine station? Được, ga tiếp theo ở đâu? C'est là. Ở đó. T'es pas sérieux. Không đùa đấy chứ. C'est pas moi qui le conduis, ce foutu train. Tôi có phải người lái tàu đâu. Pourquoi t'es soupe au lait, aujourd'hui? Sao hôm nay anh dễ nổi nóng thế? Perspective de te faire tuer qui te chafouine. Anh sợ bị giết à? Au moins, ça sera avec toi. Ít ra tôi sẽ chết cùng anh. C'est pour elle que je m'inquiète. Tôi lo cho cô ấy cơ. Allez. Đi nào. Il avait aucune raison de s'inquiéter. Anh ấy chẳng việc gì phải lo lắng. On était juste deux contre une armée. Chỉ hai chúng tôi đấu với một đội quân. Un jour comme les autres chez les Furies.
Một ngày bình thường với Furry thôi mà. Lina, à 3, on y va. Lina, đếm đến 3 thì lên nhé. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Meurs pas tout de suite, on a encore des wagons. Cố đừng chết, vẫn còn 3 toa nữa đấy. On est toujours en vie, vous en êtes où? Chúng tôi vẫn còn sống, các anh thế nào rồi? Vous avez repéré les hommes de Driss. Tìm ra người của Derrick chưa? Ils sortent les lingots dans des sacs de voyage. Chúng đưa vàng ra bằng túi. En place, mais des sacs, y en a partout. Chúng tôi đến rồi, mà đâu cũng thấy túi. Comment savoir qui bosse pour Driss? Làm sao biết ai là tay sai của Derrick? J'aurais dû amener mon détecteur de métaux, je te l'avais dit. Lẽ ra tôi nên mang máy dò kim loại. Selma, on va pas y arriver comme ça. Shema, không làm thế này được đâu. Il nous faut une odeur à renifler, là. Cần phải có đầu mối. Driss n'avait rien fait pour leur faciliter la tâche. Derrick gây khó cho công việc của họ. Et il faisait sortir ses hommes par les stations les plus fréquentées. Và nó cho người của mình đi ra ở các ga đông đúc nhất Paris. Noyés dans la masse. Hòa lẫn vào đám đông. C'est là que Lina a eu une idée. Đó là lúc Lina nảy ra ý tưởng. Simon, t'as mis un traceur sur mon portable. Simon, anh theo dõi máy tôi. Quoi? Cái gì? Je me permettrai jamais ça. Đời nào tôi lại làm thế? C'était pas une question. Đó không phải câu hỏi. Jamais tu feras confiance. Anh chẳng bao giờ tin cô ấy. Maintenant, t'as une odeur à renifler. Giờ anh có đầu mối rồi đấy. Megan avait qu'à suivre son portable pour savoir où les hommes de Driss planquaient leur argent. Chỉ cần định vị di động con bé là biết người của Derrick giấu tiền ở đâu. C'est bien, t'as géré. Giỏi lắm, rất tốt. Mais c'est que le début. Nhưng chỉ là khởi đầu. Respire. Hít thở đi. Relâche tes muscles. Thả lỏng cơ bắp. C'est le moment pour une séance de yoga. Bác nghĩ đây là lúc tập yoga à? C'est toujours le moment. Lúc nào chả tập được. J'ai appris ça de ma mère. Bác học điều đó từ bà đấy. Je vais te raconter un truc. Bác bảo nhé. Inspire. Hít vào. Expire. Thở ra. Un type avait attaqué l'Olympe. Hồi trước, có một kẻ tấn công Olympian. Il avait fait un massacre. Hắn gây ra một vụ thảm sát. Inspire. Hít vào. Expire. Thở ra. Ma mère et moi, on le traque, on le trouve. Bà và bác đã lần theo hắn, tìm ra hắn. Inspire. Hít vào. Expire. Thở ra. Je suis jeune, ma mère pense que je suis pas prête. Nhưng bác còn trẻ, bà nghĩ bác chưa sẵn sàng. Elle veut que je l'attende pendant qu'elle s'occupe de lui.
Bà bảo bác đợi bà trong lúc bà xử lý hắn. J'attends, ça dure. Bác chờ đợi, được một thời gian. Et puis j'entends un cri. Rồi bác nghe tiếng hét. C'est la voix de ma mère. Đó là giọng của bà. Je fonce. Bác lao vào. Elle est au sol, elle se vide de son sang. Bà đang nằm dưới đất, chảy máu đến chết. Sous le choc, je vois même pas le gars. Bác bị sốc, bác không thấy hắn vẫn ở đó. Il me plante 4 coups de couteau avant que je me dégage. Hắn đâm bác 4 lần thì bác mới vùng ra được. Il est grand, il est fort, il est rapide, il est précis. Hắn cao, khỏe, nhanh và chuẩn xác. Moi, j'ai l'adrénaline qui me surchauffe le cerveau. Adrenaline đổ dồn vào não bác. J'ai la rage. Bác nổi giận. Je cogne, mais je cogne dans le vide. Bác đấm, nhưng toàn trượt. Comment tu t'en es sorti? Và bác thoát kiểu gì? De loin. Từ nơi xa xôi. Très loin. Rất xa xôi. J'ai entendu la voix de ma mère. Bác nghe thấy giọng bà. Tu sais ce qu'elle m'a dit. Cháu biết bà nói gì chứ? Respire. Hít thở đi. J'ai respiré. Bác hít thở. J'ai ralenti, je me suis arrêté, j'ai regardé, j'ai vu l'ouverture. Bác chậm lại, bác dừng lại, quan sát và thấy sơ hở. À partir de ce moment, c'est moi qui ai donné le rythme. Kể từ đó, bác là người định đoạt nhịp độ. Respirer. Hít thở. C'est le secret. Bí quyết đấy. Respire et choisis. Hít thở và lựa chọn. Namasté, connard. Namaste, đồ khốn. Ça prend trop de temps. Sao lâu thế? C'est bon, j'ai réussi. Tốt rồi, tôi vào được rồi. Kainan Sume, je veux savoir où elle est. Kahina Enesama, tao muốn biết cô ta ở đâu. C'est pas un moteur de recherche où il suffit de taper un nom. Đây không phải bộ máy tìm kiếm mà cứ đánh tên là được. Je vais trouver une solution. Tôi sẽ tìm cách. Je suis à sec, ils sont trop. Cháu hết đạn rồi, đông quá. On avance et on improvise. Tùy cơ ứng biến đi. Ça devrait pas être là. Không thể có thứ đó. Driss a piégé le train. Derrick đã đặt bom tàu. S'il voulait plus d'un jouet, il le foutait en l'air plutôt que de le donner. Hồi bé, khi không muốn chơi nữa, nó thà đập vỡ đồ chơi chứ không đem cho. Plus de train. Tàu không còn. Plus d'argent, plus de secrets. Tiền và bí mật đều không còn. Plus d'Olympe, plus de furie, fini la bamboche. Không còn Olympian hay Fury, hết tiệt. On fait quoi? Ta làm gì đây? Je fais quoi? Toi, remonte le train, trouve ton père. Bác làm gì mới đúng, cháu tìm bố đi. Tu comptes désamorcer ça. Bác định gỡ bom à? Avec tes mains qui tremblent. Với đôi tay run rẩy đó.
Tu sauras le faire, toi. Cháu biết làm mà. Je vais essayer, pas envie que le train explose en pleine station. Bác sẽ cố, bác không muốn đoàn tàu phát nổ ở ga. Quel enfoiré. Đồ khốn. Donne ton téléphone. Đưa máy cho cháu. Faut pas de victime. Bác mà thất bại, phải hạn chế thiệt hại. Elle a raison, boss. Đúng đấy, sếp. On n'allait pas s'en sortir seul. Chúng tôi không thể tự làm hết. On avait besoin des meilleurs. Chúng tôi cần những người giỏi nhất. Mais dans le milieu on était cramé, alors. Nhưng đã mất hết quan hệ ở thế giới ngầm. On a dû se contenter d'eux. Nên đành phải sử dụng họ. Ouais, ces deux-là. Đúng, hai người đó. Un assassin et un flic traumatisés. Một sát thủ và một cảnh sát bị sang chấn. Commissaire? Giám đốc. Illy, c'est ça. Eli hả? Vous étiez avec Keita pendant l'attaque. Cậu đi cùng Kita lúc diễn ra vụ tấn công. Faut que je vous parle. Tôi cần nói chuyện. Ce qui s'est passé, c'est un enfer, je sais. Chuyện xảy ra ở đó tôi biết. Vous comprenez pas, c'est moi qui. Ngài không hiểu, tôi là. Première fois qu'une de mes cibles vient de son propre gré. Lần đầu tiên mục tiêu của tôi tự chui đầu vào rọ đấy. Bah franchement. Và nói thật nhé. C'est sympa. Thế này hay quá. T'inquiète, avec ça, tu vas pas souffrir. Đừng lo, với thứ này, anh sẽ không đau. La dernière fois, quand on s'est quitté. Lần trước ta đường ai nấy đi. Je me suis dit que t'aurais pas la force de pas nous balancer à tes collègues. Tôi nghĩ anh sẽ không cưỡng lại được việc xì đểu chúng tôi với đồng nghiệp. Et, c'est pas de ta faute? Không phải lỗi anh. Le jour de la distribution des burnes, on n'était pas tout. Có phải ai sinh ra trên đời cũng có bản lĩnh đàn ông đâu. Allô, Orso. Alo, Orso. T'es où? Anh đang ở đâu? Lina. Lina. Je désamorçais la bombe et Lina remontait vers son père. Trong lúc tôi gỡ bom và Lina đi tìm bố nó. Il réaiguillait le train loin de Paris. Họ phải đưa đoàn tàu đi khỏi Paris. J'aurais dû prévenir les autres, pour dire quoi? Lẽ ra tôi nên cảnh báo đồng nghiệp, báo gì? Chef, la furie, vous savez, la légende, c'est la tante de ma meuf. Sếp ơi, Fury trong truyền thuyết là bác của bạn gái em. Enfin, de mon ex. Bạn gái cũ chứ? Elle est dans un train fantôme sous Paris. Và cô ấy đang ở trên một con tàu ma ở dưới Paris. Dedans il y a des lingots. Nó đầy vàng thỏi. Et assez d'explosifs pour envoyer la Joconde sur Mars. Và có đủ thuốc nổ để thổi Mona Lisa lên sao hỏa. T'es en train de te dire. Và giờ anh tự nhủ. Ce con a raison, je me trompe? Tên ngốc này nói đúng, tôi nói có sai không? Ok, mais on fait à ma manière. Được, nhưng làm theo cách của tôi.
On se prend des beignes et on s'excuse. Để chúng tẩn một trận rồi xin lỗi à. Tu vas liquider tout le monde, et après? Anh muốn tiêu diệt tất cả, rồi sao? Tu sais envoyer un train sur une voie de garage. Biết cách đưa tàu đi vào đường ray phụ không? Les aiguillages, tu sais gérer. Biết cách đổi đường ray không? T'es en train de te dire c'est bon, à ta manière. Giờ anh tự nhủ thôi được, theo cách của anh. Merci. Cảm ơn. Ouais, j'écoute. Tôi có thể giúp gì? Ouvrez. Mở ra. C'est la police. Cảnh sát đây. Lina, c'est bon, tes boyfriends sont sur le coup. Đừng sợ, các bạn trai cháu đang lo rồi. Toi, t'en es où? Cháu sao rồi? C'est quoi, ce délire? Cái quái gì đây? Tu m'avais pas dit qu'il y avait tunnel du Louvre. Bác không nói có cả một khu của bảo tàng Louvre ở đây. Essaie de pas tout péter, pour une fois. Lần này cố đừng làm vỡ mọi thứ nhé. Comme si c'était mon genre. Cháu mà lại thế chắc. Vous avez une autorisation? Anh có giấy phép chưa? Elle est là mon autorisation. Giấy phép của tôi đây. Ici, on gère 1500 métros par jour dans tout Paris. Mỗi ngày ở đây, chúng tôi điều hành 1,500 tàu điện ngầm ở Paris. Y a que les huiles qui rentrent. Chị sếp lớn mới được vào. Pas les petits poulets. Liều từ thì miễn. Faut une putain d'autorisation du préfet, gros débile. Cần giấy phép do quận cấp, đồ đần. Il m'a traité de débile. Hắn bảo tôi đần à. Il a plus dit gros débile. Không, hắn nói đồ đần. Allez, laisse-nous passer, ça va mal finir. Cho vào đi, không thì đừng trách. Clic clac, tu peux venir. Click clack, ra đây nhé. À ta manière. Cách của anh đi vậy. Casse rien, si on abîme, on nous abîme. NG la mach NGGI, Isanoiri Y. Làm hỏng gì là ta hỏng người luôn. Respire. Hít vào. Expire. Thở ra. C'est un train invisible, les gars. Đó là tàu ma mà. Il est recensé nulle part. Nó không có trong danh sách nào cả. Je fais comment, je devine? Tôi biết làm gì, đoán à. Vous savez où chercher, parce que. Biết phải tìm ở đâu không, vì. Moins de questions, plus de solutions, Georges, ok. Bớt hỏi mà nghĩ cách đi, George. Oui, mais c'est clic-clac, l'ingénieur spécialisé dans la logistique. Vâng, nhưng Click Clack là kỹ sư chuyên trách. Des réseaux préférentiels pour l'intra-urbain, pas moi. Định tuyến ưu tiên trong thành phố, không phải tôi. Qu'est-ce qu'il y a? Sao? Il est pas mort, clic-clac, j'ai fait comme tu m'as dit. Click Clack chưa chết, tôi đã làm như anh bảo. J'avoue, il va pas remarcher de suite, mais. Công nhận là hắn sẽ không đi lại được ngay, nhưng. Du coup, il fera vraiment clic-clac, tu l'as ou pas? Bạn anh vẫn sẽ lột cột được thôi, hiểu không? Hein, les béquilles, tout ça, clic, clac.
Bằng nạn, lột cột. Non. Không à. Il est où, ce putain de train? Con tàu chết tiệt đó ở đâu? Tu comptes désamorcer ça. Bác định gỡ bom à? Avec tes mains qui tremblent. Với đôi tay run rẩy đó. T'es fini, Selma. Cô xong rồi, Shema. C'est quoi, ça? Tiếng gì vậy? T'occupe. Đừng lo. Tu sais ce que tu fais, j'espère. Bác biết làm đấy chứ, mong là có. J'espère. Mong là có. Mais tu devrais accélérer. Nhưng có lẽ cháu nên nhanh lên. Selma nous dit de nous bouger le cul. Shema bảo ta phải khẩn trương lên. Que ça urge et qu'on voudrait pas qu'elle se vénère. Rất khẩn cấp, và đừng làm bà ấy cáu. Elle a dit ça. Bà ấy nói thế à? Non, j'ai dit bien pire. Tôi nói nặng hơn thế nhiều. Et je leur ai envoyé notre position. Và tôi gửi họ vị trí của chúng tôi. Tiens. Đây. Bah voilà, tu voulais un train invisible, t'as ses coordonnées, ça te va. Đấy nhé, đã có tọa độ GPS trực tiếp của con tàu ma nhé. Ça va, c'est bon, allez, on y va. Vâng, được, làm đi. C'est bon, tu l'as. Được không, tìm thấy chưa? Ouais, je le lâche plus. Tôi không để vụt đâu. Mais c'est notre bug système, il apparaissait de temps en temps. Đó là lỗi hệ thống, thỉnh thoảng nó xuất hiện như thế. On comprenait pas pourquoi. Chúng tôi không hiểu vì sao. Quand les collègues ils vont savoir ça. Phải kể cho đồng nghiệp mới được. Enfin, ils sont pas obligés de savoir. Họ không cần phải biết. Allez, faut qu'on sorte de Paris. Phải đưa nó đi khỏi Paris. Pas le temps pour ça. Không đủ thời gian. C'est quoi, ça? Đợi đã, cái gì kia? C'est une station désaffectée. Đó là một ga đã ngừng hoạt động. Emmène le train là-bas. Đưa tàu đến đó. Ok. Được. J'aurais pas parié sur eux, mais les garçons avaient fait leur part. Nói thật là tôi không kỳ vọng ở họ, nhưng họ đã làm được. Le train était arrêté. Tàu bị dừng. Toute seule, en retard, et sans armes. Đến muộn, một mình và không có vũ khí. T'es seul aussi. Ông cũng một mình mà. Vraiment? Thế à? Vous savez ce qui se passe quand il y a un incendie dans un data santé. Biết khi có cháy ở trung tâm dữ liệu thì sao chứ? Impossible de balancer de l'eau sur les serveurs. Không đổ nước vào máy chủ được đâu. Pour éteindre le feu, on doit retirer tout l'oxygène de la pièce. Để dập lửa, phải hút hết oxy ra khỏi phòng. Allez. Nào. On prend une grande respiration. Hít thật sâu. Namasté, les connards. Namas, lũ khốn. No oxygène, no oxygène. Không có oxy, không có oxy. No oxygène. Không có oxy.
Je l'ai bien formé. Tôi đã huấn luyện nó rất tốt. Je lui ai surtout appris à bien regarder. Trên hết, tôi dạy nó cách quan sát cẩn thận. Elle savait où étaient les conduits d'oxygène. Nó biết ống oxy ở đâu. Et qu'elle n'avait pas le temps d'hésiter. Nó cũng biết không có thời gian để do dự. No oxygène. Không có oxy. En hypoxie, le cerveau collapse en quelques secondes. Khi thiếu oxy, não dừng hoạt động trong vài giây. Une douleur atroce dans tout le corps. Cơn đau kinh khủng chạy khắp cơ thể. Vous faites encore un pas ou deux, et puis le cerveau finit par lâcher. Chỉ cần đi 1, 2 bước là não sẽ bỏ cuộc. Et vous tombez, mort. Và ta ngã xuống, chết. No oxygène, no oxygène. Không có oxy. No oxygène. Không có oxy. No oxygène. Không có oxy. Lina. Lina. Est-ce que ça va? Il est parti? Cháu ổn chứ? Mất rồi. Je suis arrivé trop tard. Cháu đã đến quá muộn. Tu peux encore la voir, fonce. Vẫn còn kịp mà, nhanh lên. Driss. Đơi. M'oblige pas à te tuer. Đừng bắt tôi giết ông. Putain. Khỉ thật. Merde. Khỉ thật. Selma a réussi à désactiver la bombe. Shema đã vô hiệu hóa được quả bom. Je m'étais réjoui un peu vite. Tôi đã vui mừng hơi quá sớm. Driss m'avait laissé une surprise. Derrick để lại cho tôi một bất ngờ. Ils étaient 15, costauds et surarmés. 15 bất ngờ, khỏe và có vũ khí hạng nặng. J'ai horreur des surprises. Tôi ghét bất ngờ. Quand Driss était petit, qu'il se faisait engueuler par notre mère. Hồi Derrick còn bé, khi nó bị mẹ mắng. Il avait l'habitude de disparaître. Nó hay trốn mất. Elle avait aucune idée d'où il allait et ça la rendait dingue. Mẹ tôi không biết nó đi đâu, và bà phát điên lên. C'est vrai qu'il était doué, mon frère. Đúng là em trai tôi có tài. Moins que moi, je savais où le trouver quand il se planquait pour être au calme. Nhưng không bằng tôi, khi nó đi tìm nơi bình yên, tôi biết nó đi đâu. Tu prends le soleil. Tắm nắng đấy à? T'es increvable. Chị không hề buông tha. Et toi, t'as perdu. Và em đã thua. Oh, les gars. Các anh, Je vais vous expliquer. để tôi giải thích. Y a deux manières de faire, Y a la manière forte. Có hai cách để làm việc này, có cách khó. Y en a qu'une seule, en fait. Thật ra chỉ có một cách thôi. Tu sais pas compter. Mày không biết đếm rồi. T'es seul, mais nous, on est plein. Mày đơn độc, còn bọn tao rất đông. C'est vrai. Đúng thế. L'arithmétique, ça m'a toujours cassé la tête. Số học làm tôi đau đầu. Ça manque de poésie. Nó thiếu chất thơ. Bon, messieurs, sur ce, tu peux faire chanter Jimmy.
Phải, các anh, nhân nói chuyện đó, hãy để Jimmy cất tiếng hát nhé. Chaud. Ôi trời! Il a pas perdu sa voix, Jimmy. Jimmy chưa mất giọng hả? T'as vu, je lui ai trouvé une nouvelle graisse. Thấy không, tôi tìm được mỡ mới cho nó. À l'oreille, je trouve ça plus fluide. Tôi thấy tiếng êm tai hơn. Non, c'est vrai. Nhỉ, đúng vậy. Allez, pardon, monsieur. Đi nào, xin lỗi. T'as plus tes hommes, plus l'or, c'est fini. Em đã mất người, mất vàng, kết thúc rồi. Et maintenant? Và giờ thì sao? Je l'ai tué. Tôi đã giết nó. C'était pas facile, mais je l'ai tué. Không dễ dàng, nhưng tôi đã giết nó. Il s'est débattu, il a résisté. Nó chống lại, nó phản kháng. Mais j'ai rendu coup pour coup. Nhưng tôi đáp trả mọi cú đấm. Une balle dans l'œil, une balle dans la main. Một viên đạn vào mắt, một viên vào tay. Et c'était fini. Và kết thúc. Je m'attendais à ce que tu résistes. Chị tưởng em sẽ phản kháng đấy. Un dernier acte de bravoure. Một hành động dũng cảm cuối cùng. Les gens se sont toujours trompés à propos de nous. Người ta luôn lầm tưởng về chúng ta. C'est toi qui as des rêves plein la tête. Chị luôn là người mơ mộng. Moi, je suis pragmatique. Em là người thực tế. Je sais quand il faut se battre. Em biết khi nào nên đánh. Et quand il faut profiter du ciel de Paris. Và khi nào nên thưởng thức bầu trời Paris. Lina m'a tiré dessus. Lina bắn em. C'est pas son genre. Không giống nó gì cả. Qu'est-ce que tu lui as raconté? Chị đã nói gì với nó? Que c'était ta vie ou celle de sa mère? Là nếu em sống thì mẹ nó sẽ chết. T'as le don de nous faire oublier à quel point t'es capable de nous mentir. Cái tài của chị là khiến người ta quên mất chị lừa dối giỏi thế nào. Faut bien que quelqu'un fasse le sale boulot. Phải có người tay nhúng chàm. Tu le fais trop bien pour pas aimer ça. Chị quá giỏi việc đó nên sao không hả hê được. Ça fait 25 ans que tu mens à tout le monde. Chị đã nói dối mọi người suốt 25 năm. 25 ans que tu as fait de moi un monstre. Đã 25 năm từ khi chị biến em thành quái vật. Et c'est toi qui as traqué la famille de Kaina. Nhưng chị mới là người tìm ra gia đình Kahina. C'est toi qui les as massacrés. Chị là người đã tàn sát họ. Une flic qui infiltre le milieu et qui épouse ton frère. Một cảnh sát trà trộn vào thế giới ngầm, kết hôn với em chị. Là, t'avais vraiment merdé. Chị đã mắc sai sót ở đó. Et il fallait que la furie cache son erreur. Fury phải che giấu lỗi lầm của mình. Tu m'as tout pris, Selma. Chị lấy đi tất cả của em, Shema. Ma vie, ma liberté, même la vérité. Cuộc đời, tự do của em, kể cả sự thật. J'étais le dernier qui te restait à éliminer. Em là người cuối cùng chị cần loại bỏ. Mais, Nhưng, t'es mon petit frère. em là em trai chị. Ma faiblesse?
Điểm yếu của chị. Elle vise bien, ma fille. Con em bắn tốt lắm. C'est une tueuse, comme toi et moi. Nó là sát thủ, như chị và em. Pas la peine qu'elle le sache. Giờ nó không cần biết điều đó. C'est pas un talent qui rend les gens heureux. Đó không phải tài năng khiến người ta hạnh phúc. Je veux pas qu'elle vive avec mon sang sur ses mains. Em không muốn tay nó với máu em. Fais ce que t'as jamais été capable de faire. Chị phải làm điều chị chưa từng làm được. Fais-le maintenant. Làm ngay đi. Ça prend juste une seconde. Chỉ mất 1 giây thôi. Ça m'aura pris 20 ans. Chị đã mất 20 năm. Viens avec moi. Bố muốn con đi cùng. Viens. Đi nào. On a fait ce qu'il fallait. Ta đã làm việc phải làm. Qu'est-ce qu'il t'a dit avant que? Ông ấy đã nói gì với bác trước khi? Rien. Không gì cả. Tu continues de mentir? Bác định nói dối tiếp à? Tu me crois pas, ça m'est égal. Kệ cháu có tin hay không. Ta mère est sauvée, c'est ce qui compte. Quan trọng là mẹ cháu an toàn. Je vais la retrouver, seule. Cháu sẽ tìm mẹ, tự mình nha. Sans moi, sans mes ressources, Tigrec arrivera pas. Không có bác và nguồn lực của bác, không được đâu. Toi. Bác à. Mais toi, t'es plus personne. Nhưng giờ bác chẳng là gì. Les parrains ont mis un contrat sur nos têtes. Các bố già đã treo thưởng chúng ta. La furie est cramée. Fury thế là xong rồi. Je peux les faire changer d'avis. Bác có thể khiến họ đổi ý. On va pas s'enfuir. Bác sẽ không trốn chạy. Une vie en cavale, c'est pas une vie. Sống trốn chạy đâu phải là sống. Si t'as des adieux à faire, des choses à régler. Dù vậy, nếu cháu muốn chào tạm biệt, lo liệu mọi sự. Une lessive à étendre, parce que le linge humide, tu connais. Phơi quần áo, vì cháu biết quần áo ướt thì sao đấy. C'est maintenant. Làm ngay đi. Un peu trop, non, je suis d'accord. Hơi quá đà rồi nhỉ, đồng ý. Et, grand con. Này, đồ ngốc. Vous étiez séparés quand on a couché ensemble. Lúc tôi ngủ với cô ấy, hai người đã chia tay. Maman, Mẹ, pardon de pas être venu te voir. con xin lỗi vì không đến thăm mẹ. J'étais en colère contre toi et papa. Con giận mẹ và bố. Je t'aime fort, Nhưng con yêu mẹ nhiều lắm. tu pars. Em sắp đi à? Tu vois ta mère, tu me vois moi, ça ressemble à des adieux. Em đến gặp mẹ, em gặp anh, có vẻ đây là tạm biệt. Qu'est-ce qui se passe, cette fois? Lần này có chuyện gì? Quand tout a commencé, j'aurais dû te parler. Khi mọi thứ bắt đầu, lẽ ra em nên nói với anh. Tu voulais pas me parler, je voulais pas t'écouter. Em không muốn nói, anh không muốn nghe. Je pensais tout mieux savoir que toi. Anh tưởng anh hiểu đời hơn em. Que tu pourrais pas t'en sortir seul.
Và em không tự xoay sở được. On a fait du mieux qu'on pouvait. Ta đã làm hết sức. Je sais. Anh biết. Tu m'aimes, mais on peut pas continuer comme ça. Em yêu anh, nhưng không thể thế này mãi. Je pensais que la deuxième fois, ça serait moins dur. Thật ngu ngốc, anh cứ tưởng lần hai sẽ dễ hơn. Moi aussi, j'ai fait mes adieux avant de venir vous voir. Tôi cũng đã chào tạm biệt trước khi gặp các vị. Je vous connais trop bien. Tôi hiểu quá rõ. En vous attaquant, Driss a révélé à tous votre vraie nature. Khi tấn công, Derick đã vạch trần bản chất các vị với tất cả. Vous êtes avide, sauvage. Đó là sự tham lam, man rợ. Guidé par vos plus bas instincts. Bị dẫn dắt bởi bản năng sơ khai nhất. Dès que vous vous êtes senti menacé, vous avez trompé, trahi. Ngay khi cảm thấy bị đe dọa, các vị lừa dối và phản bội. Vous avez mis en danger. Các vị đã làm lung lay. L'équilibre que nous avions mis tant d'années à construire. Sự cân bằng mà ta đã gây dựng suốt nhiều năm. Qu'est-ce que tu fais? Bác làm gì thế? Mais ne vous méprenez pas. Nhưng đừng hiểu nhầm. Sans furie, vous ne survivrez pas. Không có Fury, các vị sẽ không sinh tồn được. Vous finirez ruiné, à vous entretuer pour les miettes de votre empire. Các vị sẽ bị hủy hoại, giết chóc nhau để giành lấy mảnh vụn đế chế của mình. Mais réjouissez-vous. Nhưng các vị hãy vui mừng. La furie est là. Fury đã ở đây. Et grâce à elle, l'Olympe est debout. Và nhờ có Fury, Olympus đã đứng vững. L'Olympe a un nouveau maître à sa tête. Olympus đã có chủ nhân mới. Damoclès. Damosen. Alors, réfléchissez bien avant de répondre. Hãy suy nghĩ thật kỹ trước khi trả lời. Vous bossez pour qui? Cô làm việc cho ai? Biên dịch, Thề Hạc.